Kính thưa quý khán thính giả, nghi lễ tượng trưng phá bỏ tòa nhà cũ để xây cất trung tâm phục vụ cộng đồng người Mỹ gốc Việt đã diễn ra lúc 10 giờ sáng thứ Bảy ngày 3 tháng 6 năm 2017 tại số 2410 Center Road, thành phố San Jose, nằm ở góc đường Center và Tully Road. Với sự hiện diện của ông Chủ tịch Giám sát quận hạt Dave Cortese, bà Giám sát viên Cindy Chavez và ông David Berry, trưởng ban kế hoạch quận hạt, v.v. Về phía cộng đồng, chúng tôi nhận thấy có sự hiện diện của Thiếu tướng Nguyễn Khắc Bình, Đô đốc Trần Văn Chơn, cựu Tổng trưởng Kinh tế Việt Nam Cộng Hòa ông Nguyễn Đức Cường, Hòa thượng Thích Giác Lượng, ông Phạm Hữu Sơn, Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Quốc gia Bắc California, ông Nguyễn Ngọc Tiên, Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam Bắc California, bác sĩ Phạm Đức Vượng, Trung tâm trưởng Tập thể Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, vùng Tây Bắc Hoa Kỳ, ông Mai Khuyên, Chủ tịch Khu hội Cựu tù nhân chính trị Bắc California, nghị viên Nguyễn Tâm, bà Vân Lê học khu và một số tổ chức hội đoàn Bắc California cùng với sự tham dự đông đảo của đồng hương trong vùng. Mời quý vị theo dõi toàn bộ buổi lễ như sau. Good morning, everyone. It's a great honor for Jade and I to be the MCs for this important historic event for our Vietnamese American community. Kính chào toàn thể quý vị. Thật là một niềm vinh dự cho chúng tôi hôm nay được điều hợp chương trình lễ động thổ xây dựng trung tâm phục vụ người Việt, người Mỹ gốc Việt hôm nay. We'd like to thank you for coming and participating in this momentous occasion. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã đến đây và hiện diện tham dự cái nghi lễ hôm nay. This marks the first step in the creation of the Vietnamese First Service Center and the beginning of a new era of dedication to serving the Vietnamese American in our community. Hôm nay chúng tôi đánh dấu một bước đầu để xây dựng một trung tâm phục vụ cho người Mỹ gốc Việt và để đánh dấu việc phục vụ cộng đồng người Việt chúng ta tại đây. We would like to start by introducing our elected officials, county supervisors and staff, and our distinguished guests from the Vietnamese community. Chúng tôi xin được bắt đầu để giới thiệu các vị đại diện dân cử, cũng như các giám sát viên và các nhân viên của quận hạt, cũng như là các vị giới chức quan khách có mặt đặc biệt hôm nay trong cộng đồng người Việt chúng ta. I'd like to introduce Supervisor Dave Cortese, Chair of the Board of Supervisors, Santa Clara County. Giám sát viên Dave Cortese là chủ tịch của Hội đồng Giám sát quận hạt. Supervisor Cindy Chavez. Giám sát viên Cindy Chavez. Scott Strickland, Chief of Staff of Supervisor Cindy Chavez. Scott Strickland là chánh văn phòng của giám sát viên Cindy. Steve Preminger, Special Advisor to County Executive. Steve là cố vấn đặc biệt cho tổng giám đốc cơ quan điều hành quận hạt. David Berry, Chief of Facilities and Planning Services. David Berry là giám đốc các chương trình thiết kế xây dựng của quận hạt. Ken Wong, Chief of Construction Capital Project Facilities Department. Ông Ken Wong là giám đốc các dự án xây cất của quận hạt. Tai Feng, Project Manager Facilities Department. Ông Tai Feng, phối hợp viên các dự án xây cất. And I acknowledge the presence of Gina Session from Social Services. Và Gina Session là giám đốc của chương trình xã hội quận hạt. The Most Venerable Thích Giác Lượng. Thượng tọa Thích Giác Lượng. General Nguyễn Khắc Bình. Thiếu tướng Nguyễn Khắc Bình. Admiral Trần Văn Chơn. Đề đốc Trần Văn Chơn. Former Minister of Trade and Industry of Republic of Vietnam, Mr. Nguyễn Đức Cường. Cựu Bộ trưởng Kinh tế và Thương mại, ông Nguyễn Đức Cường. The Presidents of the Vietnamese American Community and Coalition of Northern California, Mr. Phạm Hữu Sơn. Xin lỗi Phạm Hữu Sơn. Ông Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Quốc gia Bắc Cali, Phạm Hữu Sơn. The Presidents of the Vietnamese American Community of Northern California, Mr. Nguyễn Ngọc Tiên. Ông Chủ tịch Cộng
người Việt quốc gia Bắc. Due to the limited time, we're unable to read or announce all the names of our distinguished guests and of the organizations in the community, but we deeply appreciate and welcome your presence. Tất cả các vị quý khách và đại diện các hội đoàn tham dự hôm nay, chúng tôi xin thành thật cảm ơn sự tham dự của quý vị hôm nay. Please rise for the national anthem of the United States of America and for the national anthem of the Republic of Vietnam. Xin chúng ta cùng đứng để bắt đầu nghi thức chào quốc kỳ Hoa Kỳ và quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa. Presented by Jenny Chu and Victoria Thuy McDowell. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming. And the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say, does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Công dân ơi, quốc gia đến ngày giải phóng, đồng lòng cùng đi hy sinh tích gì thân sống, vì tương lai quốc dân cùng sông pha khói tên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, dù cho thay phơi trên vùng dao, thủ nước lấy màu đào đem bao, nổi sông lúc biên phải cần danh nguy, người công dân luôn vững bền tâm trí, hùng tráng quyết chiến đấu làm cho khắp nơi vang tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau hiến thân dưới cờ, công dân ơi, mau làm cho khói bờ thoát cờ, tài pha vẽ vàng, tài dòng xứng danh nghìn năm dòng sông lạc hồng. Please remain standing for a moment of silence to commemorate and pay tribute to the Vietnamese and American soldiers who sacrificed their lives to fight for freedom and democracy in Vietnam, and for the Vietnamese refugees who lost their lives in searching for freedom. Chúng ta bắt đầu phút mặc niệm để tưởng nhớ những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và các chiến sĩ quân đội Hoa Kỳ đã hy sinh tranh đấu cho tự do dân chủ Việt Nam, cũng như chúng ta tưởng niệm các đồng bào tị nạn đã bỏ mình trên biển cả trên đường tìm kiếm tự do. The moment of silence begin. Phút mặc niệm bắt đầu. The moment of silence is ended. Phút mặc niệm chấm dứt.
please take your seat. Thank you. Xin mời quý vị ngồi. Thank you, Jenny and Victoria. This moment, we would like to invite Supervisor Cindy Chavez and Supervisor Dave Cotizi to share their welcome remarks. Sau đây chúng tôi xin kính mời giám sát viên Cindy Chavez và ông Dave Cotizi sẽ lên đây để có lời chào mừng. Xin chúng ta cho một tràng pháo tay thật lớn. Xin chào quý vị. Good morning, everyone. Thank you for being here. I appreciate, let me just say as a personal point, thank you so much for the people up at the front here who were extending birthday wishes to me. I appreciate that very much. Today your birthday? Some of you will remember many, many years ago at the old City Hall, on my birthday, we raised the yellow flag with the 3 red stripes, the Vietnamese, the flag of the Republic of South Vietnam over City Hall for the first time. And we've been raising it ever since, right? We're not going to stop. Thank you so much. So that means I have special feelings about today, and I know Supervisor Chavez is so excited to get this project going in her district. I do want to make a couple of more quick acknowledgments, and I don't remember if everyone was introduced. I think we still have some more introductions to do along the way, and so bear with us if you weren't introduced, because these notes are not perfect here, okay? But I know we have 2 school board members from Eastside Union here, Lan Nguyen and Van Lê. Would you please stand up? It's important that we have Vietnamese Americans elected to office, making sure that our children are educated properly, and you've done so much, both of you, in that regard. Thank you so much. Mr. Tien, I hope later on you're over here with us, hitting the wall. We're going to take turns hitting the wall with these hammers after a while, okay? So everybody's going to get a chance to get a picture taken, and I think if the county officials are okay with it and no one gets hurt, we'll just share some of this work up here that we're going to start. And I understand our city council member for this area, Tam Nguyen, is here. Thank you. Like I said, if you have not been introduced yet, it doesn't mean you're not important or special. It means probably that we don't have your name on the list right now, so we'll continue to work on that today. You know, several years ago, in the year 2011, I was president of the Board of Supervisors at that time as well, and I asked that we do a health assessment for the Vietnamese community. Not just, and it was done. And there's people here from our public health department at the county, and they really deserve a lot of thanks for that. They put a study together that was so good that it ended up at the White House Council on Health. It went all over the country. People looked at it, and you know, I think it was without any serious criticism, because it did not just focus on medicine. It focused on education. It focused on recreation. It focused on family life. I'll never forget, in that study, one of the things it said was there are some areas we need to focus on to make the Vietnamese community more healthy, but family is not an area that needs help. Family is an area that the rest of the community, the non-Vietnamese community, needs to look at the Vietnamese community as an example of how to have a strong and healthy and vibrant family life. And we always remember that, huh? So those health assessments are done for one ethnic group at a time, but they're for the benefit of everyone. And what we learned from that was that we need a center like this. We need a facility like this. But that study, after all the positive reviews, it went on the shelf. You know, it went on the bookshelf. And then Supervisor Chavez came along, and she said, we have to take that study and do what it's telling us we really need to do. We need to have
a Vietnamese service center, a full service center that deals with family, that deals with medicine, that deals with public health, that deals with education, that deals with recreation, that creates a place particularly for the Vietnamese community right in the heart of the city of San Jose and the county of Santa Clara, where people know that it's a place they can trust and feel safe and come and stay connected to other people in the community. So that is the idea. We wanted to make sure that you were all out here today because we know that over 40 years there have been many victories and many disappointments. There have been many times when promises were made, perhaps not kept, or perhaps we're just still waiting. And we wanted the community to know that this is a promise that is being kept, that we are starting, that the planning started on this just less than 2 years ago, I think, thanks to Supervisor Chavez. Thank you, sir. And that today is the beginning of the actual construction project that's going to occur here. Demolition, grading, surveying, pouring concrete, pouring driveways and parking lots, and putting up actual framing to get a new building established. This is really happening, and it's really funded, and there are millions and millions of dollars already committed in the county budget to make sure it happens. And Supervisor Chavez and I and the rest of the county administrators here are absolutely committed to making sure it does happen without delay. So, thank you. Thank you very much. I try to give sort of like a summary of Dave Cortese's. Basically, first of all, he appreciates. Xin lỗi, I have to say Vietnamese. Sorry. Xin phép được thông dịch, tại vì cái suy nghĩ tiếng Mỹ. Trước hết là giám sát viên David Cortese cảm ơn một số quý vị đã có lời mời chúc mừng Happy Birthday, chúc mừng sinh nhật của ông ngày hôm nay, và làm cho ông nhớ lại rằng lúc trước khi mà ở cái tòa thị chính của San Jose, lúc đó ông là nghị viên, thì ông đã bắt đầu một cái truyền thống rất đặc biệt, tức là dương cao cờ Việt Nam Cộng Hòa trong cái ngày lễ sinh nhật của ông, và đã bắt đầu cái truyền thống đó từ trước đến giờ. Sau đó thì ông cũng nói là có rất nhiều quý vị quan khách đặc biệt hôm nay đã tới tham dự, nhưng vì ông ấy không có thể đọc được hết tên của quý vị, có lẽ là tại vì không có tên trong cái danh sách này, nhưng mà ông sẽ tiếp tục nhận diện và nêu danh những quý vị có mặt hôm nay. Đặc biệt chúng ta có sự hiện diện của bà Văn Lê và ông Nguyễn Lân của cái khu học chánh Eastside Union School District, cũng như là có nghị viên Nguyễn Tâm của cái khu vực thành phố ở đây. Ông nhắc lại rằng năm 2011, khi mà chính ông là giám sát viên của quận hạt đã chính thức yêu cầu có một cái buổi định giá về sức khỏe cho cộng đồng Việt Nam. Nhưng mà ông nói rằng cái kết quả của cái cuộc đánh giá này không những chỉ giới hạn trong cái vấn đề y tế, nhưng mà liên quan đến những vấn đề giáo dục, gia đình. Và qua cái cuộc lượng giá này đã học được rất nhiều, đặc biệt là những cái giá trị văn hóa đặc biệt của người Việt Nam mà các cộng đồng khác có thể học hỏi được. Tuy nhiên, sau cái cuộc học đánh giá này thì không có một cái kết quả hoặc là công việc thực hiện cụ thể nào. Do đó bà Cindy Chavez đã bắt đầu yêu cầu thực hiện những cái điều mà kết quả của cái cuộc đánh giá đưa ra, đó là làm sao để thực hiện một cái trung tâm phục vụ người Việt của chúng ta tại địa phương. Ông Dave Cortese cũng có nhắc là đã có những cái thành đạt trong 40 năm qua đối với cộng đồng chúng ta, nhưng mà cũng có những cái ước mơ, lời hứa chưa được thực hiện. Thành ra đây, cái kết quả, cái dự án của Trung tâm Phục vụ Người Mỹ gốc Việt là một lời hứa sẽ được thực hiện. Và quận hạt đã dành một số ngân sách hàng triệu Mỹ Kim để xây dựng cái trung tâm này.
Và ngày hôm nay là đánh dấu một cái bước đầu rất là cụ thể. Chúng ta sẽ có lễ động thổ. Chút nữa đây chúng ta sẽ có cơ hội để dùng cái búa để đập phá cái tòa nhà phía sau để chúng ta bắt đầu cái cuộc xây dựng cái trung tâm này. Xin cảm ơn. Before I pass the microphone to Supervisor Chavez, I would like to ask that all of the veterans of the Republic of South Vietnam, the Army veterans, the war veterans, would you please stand? This is the greatest generation of Vietnamese here present with us today. Please stand. Admiral, would you Xin please mời tất stand? cả quý vị cựu quân nhân, quân lực If you can stand. If you're able to stand, please stand so we can give you a round of applause. Nếu quý vị có thể đứng, xin đứng lên để chúng ta nhận diện và cảm ơn tri ân quý vị. Thank you so much. Xin thật là cảm ơn. And I would like also that we give a round of applause to both the Catholic and Buddhist clergy who are here present today. Could we please give them a round of applause? Xin Thank chúc you so mừng much. và phân loan chào đón các vị lãnh đạo tinh thần có mặt hôm nay. And now, please give a big round of applause to my colleague, Supervisor Chavez, who has been working so hard on this project. Chúc mừng và chào đón giám sát viên Sida Chavez. Now we're going to start by singing Happy Birthday to Dave. And actually, I would love our singers to come back because no one wants to hear me do this, but you're all going to do it together. Ready? Vâng. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dave. Happy birthday to you. You know, you didn't even say anything when we scheduled today, so I'm glad you did. So I want to start out by asking everybody who's working on the project, from the county staff, if you will just stand up for a moment. Everybody on the county staff who's working on this project, Steve Preminger, Van Lan, we have Mikkel. Tất cả những nhân viên quận Hàn đã làm việc cho dự án. Xin đứng lên. And the reason I want them to stand is that I want to start by what Dave, two things that Dave said. One is you have been promised much, and it's our turn to deliver. And this is your team. This is your team. And I can see my staff and Dave's staff. So we're your team. So you can relax, but I want you to remember them too. So when you come to yell at me about something, go to them. I'm kidding. I'm kidding. So thank you for being here. Gina, thank you all. The second thing I wanted to acknowledge is that part of the reason we need to move fast is because so many of our seniors in our community have really, and I think this is right, we are the way we express honor to you is to deliver this project, right? Có hai điều bà muốn nhắc. Thứ nhất là cảm ơn và nhận diện những quý vị nhân viên của county quận Hạt đã làm trong cái việc trong dự án này. Thứ hai là bà ấy muốn chúng ta tiến hành mau lẹ cái dự án này để một cách nào đó bày tỏ sự cảm ơn đến các vị ân nhân, các vị trưởng lão trong cộng đồng chúng ta. The other thing I wanted to acknowledge is that because the Vietnamese community, the Latino community, the Italian American community, so many of our cultures believe in family, this is also an expression of our commitment to strong families. Cộng đồng Việt Nam chúng ta cũng như là cộng đồng người Mễ và các cộng đồng bạn khác nhấn mạnh có giá trị về giá trị của gia đình. Thành ra cái việc thành lập cái trung tâm này cũng là một cái việc đánh dấu và nhận ra những cái giá trị văn hóa về gia đình đó. And so today we have, I think Admiral Chan is 98. So he's I think he's our oldest, right? Our senior here. And our youngest attendee is Harper, who's maybe 90 days. Maybe 98 days, 98 years. Hiện diện hôm nay chúng ta có đề đốc Trần Văn Trơn là có lẽ là vị lớn tuổi nhất, 98 tuổi. Và cháu bé nhất của cô Betty là cháu Harper mấy chục ngày. 98 ngày. And so today is really an opportunity for us
to honor communities. And so I am really thrilled that each and every one of you are here today, and I can hardly wait to take a sledgehammer to this building. Thành ra hôm nay cũng là một cái cơ hội để chúng ta bày tỏ những cái giá trị đặc biệt đối với gia đình, và hy vọng và mọi người chúng ta sẽ có cái cơ hội để dùng búa để đập phá cái tòa nhà cũ để xây dựng trung tâm mới. So thank you for letting Dave and I be public servants for you. Xin thành thật cảm ơn và cảm ơn quý vị đã cho phép tôi và ông Dave có cơ hội để phục vụ cộng đồng quý vị. We'd like to acknowledge the presence of Joe Kinsella, the captain, former captain of U.S. Navy, to an aide to Admiral Trần Văn Trân. Xin nhận diện và chúc mừng sự hiện diện của ông Joe Kinsella, là đại tá của Hải quân đã về hưu, và của đề đốc tư lệnh Trần Văn Trân. Next, we would like to invite the Chief of Facilities and Planning Services, Mr. David, to provide an update on the plan to build a Vietnamese Service Center. Sau đây ông Barry là giám đốc của các chương trình dịch vụ về cơ sở quận Hà sẽ cho chúng ta một bản cập nhật tường trình về cái dự án này. Thank you. Good morning. I'm very honored to be here today. It's not every day that we have so many people come out to a demolition ceremony like this, so I'm extremely impressed, and I'm glad that you're here to support this project. And I'm also honored to be a representative of the administration that's working on this project. Of course, I'm not doing it alone. As Supervisor Chavez pointed out, there's several people here today, and there's hundreds more back at the offices working on this project. So I know everybody here wants to know, when is this building opening? All right. You're going to have to bear with me for just a minute while I... Ông sẽ có tường trình, và ông ấy biết rằng mọi người chúng ta hiện diện hôm nay muốn biết là khi nào thì chúng ta bắt đầu xây dựng cái trung tâm này. Great. So you're going to have to bear with me for just a minute while I tell you about the process that we're going through for this building, and then I'll get to the part that you're all here for. So behind me here is the site of the future Vietnamese American Service Center, which is an exciting opportunity to create a 35,000 to 50,000 square foot hub in Santa Clara County that expands and improves services to the community, to the Vietnamese American community. Although we've got some specific goals that have been created for the new center, this is a tremendous opportunity to work collaboratively with the community and our key service agencies to define an innovative, effective, and efficient new service delivery model. So quý vị thấy là cái khu vực đằng sau của ông ấy sẽ là một cái địa điểm xây dựng cái trung tâm phục vụ người Mỹ gốc Việt của chúng ta hôm nay. Mặc dù chúng ta biết rằng sẽ có nhiều những cái tiến trình, nhưng mà cái vấn đề quan trọng là cái trung tâm phục vụ này sẽ bao gồm tất cả những cái dịch vụ mà quận hạt của chúng ta sẽ cung cấp. So the focus of this project will be on the needs of the Vietnamese American population as well as the population at large, with regards to use of services provided by the County of Santa Clara's Social Services Agency, our behavioral health services, public health, and ambulatory care. Thành ra dự án này sẽ chú trọng đến cái nhu cầu cộng đồng của người Việt chúng ta, cũng như là cái cộng đồng chung địa phương, liên quan đến việc sử dụng các dịch vụ của các cơ quan quận hạt như sở xã hội, dịch vụ tâm trí, hành vi y tế cộng đồng và các chăm sóc y tế. So since this is an unprecedented type of project, the county is currently working to develop a vision for the use of the facility and explore different scenarios to maximize the delivery of services to you, to the community. Và quận hạt đang phát triển một cái viễn ảnh
cho cái việc sử dụng trung tâm này và đưa ra những cái phương thế nào có thể cung cấp các dịch vụ ở mức tối đa cho cộng đồng chúng ta. So as part of last year's capital planning, a feasibility study was completed to establish a conceptual facility size. It's somewhere in the range of 35,000 to 50,000 square feet. Thành ra năm ngoái thì quận hạt đã hoàn tất một cái xác định về cái diện tích khái niệm cho trung tâm ở một cái mức khoảng từ 35.000 đến 50.000 bộ vuông, tức là 35.000 tới 50.000 square feet. And the current effort that we're going through right now is to validate the facility size and the site layout with a refined building program of the types of services that we'll provide here to the community. Và hiện nay thì quận hạt đang tiến hành việc đánh giá đúng mức cái diện tích và sắp xếp các cơ sở phòng ốc phù hợp với các chương trình của trung tâm cũng như là các nhu cầu khác. So the project is going to explore multiple approaches to parking and site layout to optimize the experience to you, the community, as well as staff, and to respect the neighborhood context of the adjacent properties. Thành ra cũng để đánh giá các nhu cầu khác về các cơ sở, các chương trình cũng là các nhu cầu đậu xe cho nhân viên hoặc là các khu vực bối cảnh xung quanh hàng xóm ở đây. So the existing building you see behind me will be demolished to provide room on the site for a new building. As part of the demolition process, we removed hazardous materials from the building. Thành ra cái tòa nhà phía sau này sẽ được bị phá ra để xây dựng cái trung tâm mới. Và trong cái tiến trình mà phá hủy cái tòa nhà cũ thì phải di chuyển những cái vật liệu độc hại ra khỏi tòa nhà. And this process started in September and was completed in March, and it's now allowing for the next phase, which is the demolition of this building, which we are symbolically celebrating today with this formal demolition ceremony. Thành ra bắt đầu từ tháng 9 năm ngoái thì đã có những cái phần di chuyển những cái vật liệu độc hại ra khỏi tòa nhà và đã hoàn tất vào tháng 3 vừa qua. Thành ra bây giờ chúng ta sẽ đi cái bước kế tiếp là phá hủy toàn bộ tòa nhà để xây dựng trung tâm mới. So the demolition will be completed by the end of August, but if all of you participate today, we may get it done today. Yeah, we'll see. Ông ấy nói là hy vọng tới cuối tháng 8 này thì chúng ta sẽ phá hủy xong tòa nhà, nhưng mà hy vọng với sự hiện diện của quý vị chúng ta sẽ là có thể phá hủy nó lẹ hơn. Okay. I'm glad it's funny in Vietnamese as well. So an architecture firm was awarded a contract in December of last year to assist the county with defining the project and completing the planning process. So far, we've had several meetings to define the services that will be provided at the center. As part of their task, the architects will develop site options for the board's review and consideration. And community outreach to all of you, which began earlier this year, will also provide input for the board's decision-making process. Vào tháng 12 năm ngoái thì đã có một cục cơ quan kiến trúc trúng thầu và đã giúp cho quận hạt xác định cái dự án và hoàn tất cái tiến trình kế hoạch. Thì cho đến nay đã có những cái buổi họp để xác định các dịch vụ sẽ được cung cấp tại trung tâm là như thế nào, và các kiến trúc sư sẽ trình bày cho hội đồng giám sát các mô hình cơ sở để chọn lựa, và cộng đồng chúng ta cũng có cơ hội để đóng góp ý kiến trong cái tiến trình của hội đồng giám sát. When the service model is finished in December this year, the design of the new facility will be expected to be finished in February of 2019. Ideally, a service model would be in place already to guide the planning and program needs of the building, but because of the desire to proceed with the project as fast as possible, the service model and the planning are occurring simultaneously so that the completion of the service model is done in time to validate the planning process. Thì cái mô hình dịch vụ dự tính sẽ được hoàn tất vào tháng 12 năm nay, và cái kiểu mẫu cho cái trung tâm này dữ liệu sẽ được hoàn tất vào tháng 2 năm 2019. Thông thường thì cái mô hình dịch vụ phải được hoàn tất để hướng dẫn kế hoạch và các nhu cầu chương trình của tòa nhà trung tâm. Tuy nhiên, với sự cái ước mong tiến hành dự án càng sớm càng tốt, việc thực hiện mô hình dịch vụ và hoạch định sẽ được tiến hành song song
để qua đó việc hoàn tất cái mô hình dịch vụ sẽ vào đúng cái thời điểm để xác định cái tiến trình kế hoạch. So, actual construction, we're anticipating that it will start in June of 2019. So we'll have you all back here for ceremonial groundbreaking. And the construction should be completed at the January, the start of 2021. And then it takes us a few months to move into the building and get it up and running. And so we are anticipating the doors will open in April of 2021. Đây là cái tin quan trọng. Thì cái công cuộc xây cất thực sự đó, thì sẽ được bắt đầu vào tháng 6 năm 2019 và hoàn tất và được sử dụng để chúng ta có thể khánh thành cái trung tâm đó vào tháng 4 năm 2021. Okay. So behind this building is another site that's owned by the County of Santa Clara, and it's part of a project by the county's Office of Supportive Housing. It's working on an affordable housing project. You may see mobilization and equipment up and running nearby, so I don't want you to think it's this project, but it is next door. And that project is anticipated to start September of this year and be completed 24 months later in 2019. Và ông cũng thông báo cho cộng đồng biết là cái khu đất phía sau cái tòa nhà này á, là sẽ là đất của quận hạt và sẽ có dự án để xây dựng một cái những cái dự án về gia cư nhà cửa. Thành ra cái dự án đó sẽ được bắt đầu vào tháng 9 năm nay và hoàn tất vào tháng 9 năm 2019. Thành ra ông ấy không muốn quý vị chúng ta lẫn lộn là khi chúng ta thấy cái việc xây cất đó là tòa nhà là cái khu gia cư ở phía sau thì đó là một cái dự án khác. So the demolition of this building should be completed before the building next door start its construction, and they may use some of this land to store their materials and equipment. Thành ra cái việc mà phá hủy cái tòa nhà này á, sẽ được tiến hành xong trước khi mà họ bắt đầu xây dựng cái dự án gia cư ở phía đằng sau. So the information I've given you today is the best information I have so far. And the project is going to proceed through various phases, including our service model. So we need to determine what services will all be co-located here and how they'll all work together to deliver those services to you. And we'll also start to design the project, and there's possibility that the scope and the cost may change along the way, but we're confident that the roadmap that we've set out will be one that we will follow through completion. Thì ông cũng muốn nói là những thông tin về cái trung tâm phục vụ người Mỹ gốc Việt của chúng ta hôm nay ấy, thì ông ấy chia sẻ là dựa trên những cái dữ kiện tốt nhất mà hiện có. Nhưng mà ông ấy nói là trong cái tiến trình của thực hiện dự án có thể có những cái thay đổi về phạm vi và chi phí cho dự án, ngay cả trong cái vấn đề mô hình phục vụ và kiểu mẫu cho tòa nhà. Thành ra sẽ tiếp tục có những cái buổi họp hội thảo để bàn về những cái dịch vụ cho cái trung tâm. I want to thank everybody today for coming, and we will do our utmost to keep you informed about the process and involved all along the way. Thank you. Và ông xin cảm ơn quý vị và ông sẽ tiếp tục thông báo thông tin cho cộng đồng chúng ta những cái tiến trình cập nhật về cái dự án này. We'd like to acknowledge the presence of Nancy Lee, Field Representative from Kansan Chu, Assembler, 25th District. Vâng, xin cảm ơn sự hiện diện của Nancy Lê của Văn phòng và dân biểu Kansan Chu. This is exciting. So let this historic moment commence. We would like to invite Supervisor Dave Cortese, Supervisor Cindy Chavez. Oh, I'm sorry. I'm sorry.
We'd like to invite one of our Vietnamese community leaders, General Nguyễn Khắc Bình, to share his thank you remark. Vâng, chúng tôi xin mời Thiếu tướng Nguyễn Khắc Bình, một chính vị lãnh đạo trong cộng đồng sẽ có vài lời chia sẻ. Thưa kính chào tất cả quý vị lãnh đạo tôn giáo và tất cả quý vị đồng hương và chiến hữu. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of the Vietnamese American community, I would like to thank Supervisor Sandy Chavez and President Del Cortese for their great leadership in supporting the Vietnamese American community in Santa Clara County. And President Del Cortese, you are a great friend. You have done many wonderful things to support our community, and Dave, I would like again to thank you for initiating and asking the county to do a few years ago the Vietnamese health assessment to better understand the Vietnamese community needs. And through the Vietnamese health assessment, Supervisor Sandy Chavez, you take the lead. You work with Supervisor Del Cortese to ensure that the Vietnamese needs are being met by establishing the Vietnamese American Service Center to provide services to our community. So thank you very much, Sandy and Dave. Và thưa tất cả quý vị, cho một tràng pháo tay thật lớn cho vấn đề hai người anh hùng của chúng ta. Please stand up, Sandy Chavez and Dave Cortese. We also want to thank Jeff Smith from the County Executive Office and staff for support and commitment into this project. The center would not be a success without your office and the relating department participation. So, Chief Premier, please relay our appreciation to Dr. Smith and all the department heads, sir. Thank you. Today is symbol of marking the new beginning. In Vietnamese, we used to refer Tống Cụ Nghinh Tân. That means removing and get rid of the old and welcoming something new and better. Once again, thank you, Dave and Cindy. You are our true friends. Our community hope and dream will depend on you. We are looking forward for the completion and inauguration of the Civic Center very soon. So thank you and thank you very much, sir. Thưa tất cả quý vị, hôm nay tôi nghĩ rằng là một cái ngày rất là vui vẻ và hãnh diện của tất cả các anh em chúng ta. Bởi vì vấn đề cái đó chứng tỏ rằng vấn đề là làm chẳng những quý vị, vấn đề trong cộng đồng chúng ta đã hoạt động rất là tích cực, mà quý vị còn gây được một cái sự là vấn đề là quan trọng và tin cậy của những cái người lãnh đạo của chúng ta để mà mới có được một cái trung tâm mà tôi nghĩ rằng rất đồ sộ và rất ích lợi cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Và thưa quý vị cũng thấy rằng vấn đề đó là gì, hồi nãy vấn đề Trung Cao Thi đã nói rằng vấn đề đó là cũng mình phải nói rõ rằng vấn đề đó cái này là do ông chủ tịch Del Cortese, mà ông Del Cortese đã nói rằng lúc 2011 ông đã tổ chức một cái health assessment của người Việt Nam để chi, để có lý do để mà có sử dụng hay là tìm một cái số tiền mà quý vị thấy rằng rất là quan trọng, rất lớn để chi, để làm một cái trung tâm rất là đồ sộ. Bạn nghĩ rằng có lẽ ở trên nước Mỹ hay là trên thế giới chưa bao giờ có chính quyền nào mà giúp đỡ cho cái cộng đồng Việt Nam với một phương tiện rất là lớn lao như vậy. Mà chúng ta cũng thấy rằng vấn đề đó, những cái người mà có được, chúng ta phải nhận rằng những người này là những người bạn thật tình của cộng đồng Việt Nam của chúng ta.
Những người đó đã có công lao để giúp đỡ, mà chúng ta thấy rõ rằng những người đó là ai? Những người đó là ông President Del Cortese và bà Sandy Chavez. They stand up again. So I just recognize that both of you. Có thành ra vấn đề là cái điểm là tôi cũng rất hân hạnh được để nói lên, có tiếng nói để mà cho tất cả người Mỹ, chính quyền Mỹ, mà làm sao chúng ta cũng thấy rằng những người anh em đều là bạn thân của hai vị lãnh đạo này, và hai người lãnh đạo này là bạn thân của tất cả của chúng ta, cái người Việt hải ngoại của chúng ta, và vẫn phải làm bằng lời nói. Mà như hồi nãy là vấn đề là ông Del Cortese và Sandy cũng nói rằng có những cái điểm mà trong 40 năm rồi, có những cái lời nói, có những cái lời hứa, có khi được, có khi không. Nhưng mà chúng ta cũng phải xác nhận rằng cái điểm này là những người, là vấn đề là hai cái vị này, hai người rất kiên nhẫn. Bạn của chúng ta không phải là bữa nay, không phải là năm rồi, mà đã 15, 16 năm rồi. I just said that to a friend that your friend, true friend, not today, not last year, but more than 10 years ago. So it confirms that you have done what you have to do, and especially both of you have done many spectacular things for us. So again, thank you very much. Thank you. Còn chúng ta cũng nói rằng vấn đề bữa nay được chúng ta có những đề hàm rồng đầy, chúng ta cũng là có mấy cái vị hòa thượng đặc biệt thích chất lượng, và tất cả quý vị chúng ta cũng nghĩ rằng chúng ta phải cầu nguyện ơn trên hồn thiên sông núi để mà giúp chúng ta, cộng đồng của chúng ta được phát triển lành mạnh, tốt đẹp và thịnh vượng. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Chúng tôi cũng xin cảm ơn các giới truyền thông, báo chí, truyền hình các đài đã có mặt hôm nay. Đặc biệt chúng ta ghi lại và tường trình một cái biến cố lịch sử đối với cộng đồng người Việt chúng ta tại vùng Santa Clara. Want to acknowledge other medias and organizations present today for this very special recording and reporting on a historic moment for our Vietnamese American in Santa Clara County today. Well, shall we? Let this historic moment commence. We'd like to invite Supervisor Dave Cortese, Supervisor Cindy Chavez, Special Advisor to County Executive Steve Preminger, the Most Venerable Thích Giác Lượng, General Nguyễn Thác Bình, Admiral Trần Văn Trơn, former Minister of Trade and Industry of Republic of Vietnam, Nguyễn Đức Cường, the presidents of the Vietnamese American Community and Coalition of Northern California, Mr. Phạm Hữu Sơn, the president of the Vietnamese American Community of Northern California, Mr. Nguyễn Ngọc Tiên. Sau đây chúng ta bắt đầu cái phần động thổ, tức là thực sự đập phá. Thành ra chúng tôi xin mời quý vị đã vừa được nêu tên xin lên đây để chúng ta sẽ dùng những cái đội mũ an toàn và cái búa tàn để đập phá cái tòa nhà cũ để làm nghi thức lễ động thổ xây dựng một cái trung tâm mới. So he just like. No, you know what? This is what I learned. So you all be witnessing this very historic moment. The symbolic demolition of the old building. And building the new center. Chúng ta được hân hạnh chứng kiến cái nghi thức lễ động thổ để xây dựng trung tâm phục vụ người Mỹ gốc Việt tại cộng hòa Santa Clara chúng ta hôm nay. We're going to do a picture first. Yeah. So go ahead and sit down. All right.
Rồi, động thổ. You just have to tap it. Pull him up. Look up and I'll pull it. Rồi, xưng qua. Yeah. The sledgehammer. Yeah, take the hammer. All right. Mấy chị cho chụp hình với chị Watch out, Cindy. Watch out, Cindy behind you. Where's gentlemen? Hey, how are you on? How are you? Yes, yeah. We're just tapping. Okay? Yeah, we're just gonna tap it when we see the process. One. Yeah. Two. Let me try. Let me try. Thank you. Very nice.